Đây là dòng B52 VIP nha. Thì bây giờ mình sẽ unbox và mình sẽ hát một đoạn để cho các bạn nghe thử cái chất âm của nó như thế nào ha, thực tế khi mà ở không gian ngoài trời luôn ha. Em nhìn chẳng sớm như vừa chia tay ai đó, vì chẳng thấy em buồn hay xốn xa. Vài người nói em thật mạnh mẽ hay vừa tỏ ra như thế, buồn đừng giữ trong lòng hay nói ra, có chắc không lời thở than